Hello, xin chào cả nhà đến với kênh kể chuyện của An. Thì như mọi khi là thứ ba và thứ sáu thì An sẽ up video đều, nhưng mà hôm nay là cuối năm nên lý do công việc nên up video hơi trễ. Thì cái giờ hiện tại là An đang quay là 00:28. Thì cũng như hằng thông lệ thì hôm nay An sẽ gửi đến các bạn những hình ảnh và cái địa điểm mà bí ẩn ghê rợn trên thế giới. Thì hôm nay An sẽ gửi đến cho các bạn những hình ảnh của một địa điểm tại châu Á mình luôn. Thì các bạn coi video rồi sẽ biết là địa điểm này là địa điểm nào ha. Rồi, liệu các bạn đã từng nghe đến khu rừng tự sát ở Nhật Bản có cái tên gọi là Aokigahara chưa? Trong cái video này thì hãy cùng An tìm hiểu về lý do vì sao cái khu rừng này lại có một cái tên mang màu sắc u ám và chết chóc như vậy. Thì đầu tiên, cái khu rừng tự sát này nằm ở đâu? Thì cái khu rừng tự sát có tên gọi chính thức là Aokigahara, nằm ở phía tây bắc của dãy núi Phú Sĩ, thuộc địa phận tỉnh Yamanashi, có cái diện tích khoảng 3.500 hecta. Nơi đây còn được gọi là Jukai, có nghĩa là biển cây, vì hình ảnh những tán cây chuyển động trong khu rừng rậm rạp này gợi lên liên tưởng về biển cả. Tuy nhiên, trong khoảng vài chục năm trở lại đây, người ta lại thường nhắc đến khu rừng này với cái tên khá rùng rợn là khu rừng tự sát. Tại Aokigahara trước kia, mỗi năm người ta ghi nhận khoảng 100 vụ tự sát thành công, biến đây thành nơi có số lượng người tự tử nhiều thứ hai thế giới, chỉ sau cổng vàng Golden Gate Bridge tại San Francisco, Mỹ. Cái cảnh tượng ghê rợn bên trong khu rừng bị nguyền rủa là cây cối trong rừng qua nhiều năm sinh trưởng và phát triển trở nên rậm rạp, tựa như một cái tấm chăn dày bao phủ lên mọi vật, tạo nên một cái bầu không khí u ám và ngột ngạt. Ngay cả âm thanh của gió và các loài vật sinh sống ở đây cũng bị tấm chăn này hấp thụ một cách kỳ lạ, như thể bước vào một căn phòng cách âm hoàn toàn, không thể bị cách âm hoàn toàn luôn với thế giới xung quanh luôn. Một sự tĩnh lặng hơi nhuốm màu chết chóc. Khu rừng mang một vẻ đẹp đầy ám ảnh và ma mị, như chính những bí ẩn mà nó đang ôm lấy. Mặt đất bên dưới gồ ghề những hang hốc, rễ cây phủ đầy rêu mọc trên lớp nham thạch khô từ vụ phun trào núi lửa trước kia, xoắn xít như muốn giữ lấy cổ chân của những ai đó đặt chân tới đây. Theo một số nhà tâm linh Nhật Bản, cái khu rừng đã đắm mình trong thứ năng lượng xấu được tích tụ qua nhiều thế kỷ. Hơn nữa, cây cối tại đây lại tạo cảm giác như đang mang trong mình một sự sống thần bí, sinh trưởng trên vùng đất vô cùng màu mỡ. Bộ rễ của chúng phát triển đủ mọi hình thức đa dạng, có trường hợp trông như những chiếc xúc tu, đôi khi tưởng như chúng có thể di chuyển. Đất ở đây có hàm lượng quặng sắt cao, có thể gây nhiễu tín hiệu GPS luôn, điện thoại di động và ngay cả la bàn cũng bị ảnh hưởng. Bên trong rừng rải rác hài cốt, dây thừng cùng đồ dùng của những người xấu số để lại. Cái hình thức tự tử phổ biến nhất tại đây đó là treo cổ. Vì vậy, cái cảnh vật lại càng mang màu sắc ám ảnh và tang thương. Có những lời đồn đoán rằng khi những người bảo vệ rừng tìm thấy một xác chết, họ sẽ đưa nó đến một căn phòng đặc biệt. Tại đây, thi thể sẽ được đặt trên một chiếc giường. Tuy nhiên, điều thú vị là người bảo vệ sẽ phải ngủ trong cùng một phòng với thi thể. Điều này thoạt nghe có vẻ quái lạ, nhưng người ta nói nếu cái xác bị bỏ lại một mình trong phòng, linh hồn của nó sẽ di chuyển cả đêm trong ký túc xá, la hét và loạn trí. Những người bảo vệ sẽ chơi trò oảnh tù tì để quyết định xem ai sẽ là người xui xẻo ngủ qua đêm cùng với thi thể. Điều này chứng tỏ họ tin tưởng
và sợ linh hồn đã chết đến mức độ như thế nào. Thà ngủ gần thi thể còn hơn là mạo hiểm làm phiền chúng. Tuy vậy, những điều này chỉ được truyền tai nên tính xác thực của chúng vẫn còn là một cái dấu chấm hỏi. Tại sao những người xấu số lại chọn cái địa điểm này làm nơi yên nghỉ cuối cùng? Nhiều người đã bỏ công tìm đến Aokigahara để từ bỏ cuộc sống của mình. Và dưới đây An sẽ cho các bạn biết một số cái lý do có thể dẫn đến cái quyết định của họ. Thì cái điều đầu tiên, bởi ảnh hưởng yếu tố tâm linh, thần đạo Shinto là tôn giáo bản địa của Nhật Bản. Người Nhật luôn mang tấm lòng tôn kính sâu sắc đối với thiên nhiên, nơi sinh sống của các vị thần. Ngoài ra, những ngọn núi cao theo truyền thống được cho là cánh cổng để đến thiên đường. Và với việc Phú Sĩ là ngọn núi được tôn thờ sâu sắc, nhiều người Nhật đã xem khu rừng này là cái nơi kề cận với ngọn núi thiên, làm nơi hoàn hảo để chết. Và cái thứ hai là bị dẫn dụ bởi các vong hồn Yurei. Trong quan niệm phổ biến của Nhật Bản, nếu một người chết trong cảm giác hận thù, tức giận, buồn bã và mong muốn trả thù, thì cái linh hồn của họ không thể rời khỏi thế giới này và tiếp tục đi lang thang. Những linh hồn này được gọi là Yurei, và nếu mình gọi là oán linh. Người ta cũng có truyền tay nhau về một phong tục đáng sợ gọi là Ubasut hay Oyasut, là một tập tục cổ xưa trong xã hội Nhật. Và cái thời điểm mà nạn đói hoành hành, cái người dân phải tìm đủ mọi cách để duy trì cái cuộc sống, thì lúc đó họ đã quyết định thực hiện một cuộc chọn lọc được gọi là Ubasut, nôm na là cõng người già lên núi và bỏ mặc cho đến chết, nhằm giảm bớt cái miệng ăn. Linh hồn của những người già bị ruồng bỏ bởi con cháu không thể được siêu thoát, dẫn đến kết cục là họ biến thành Yurei và lang thang trong rừng. Theo lời đồn, các vong hồn của người chết trong khu rừng này đã gây ra ảo giác dẫn dụ những người vào rừng trở nên lạc lối, không tìm được cái đường về. Họ trở nên hoang mang, tiêu cực và quyết định kết liễu cuộc đời mình tại khu rừng này. Và cái thứ ba, ảnh hưởng của seppuku đến văn hóa tự tử. Seppuku hay harakiri là một nghi thức tự sát thời xưa bằng cách tự rạch bụng của samurai Nhật Bản. Theo nghi thức này, một samurai sẽ tự mổ bụng tuẫn tiết khi bị thất trận hoặc khi chủ chết, để tránh bị rơi vào tay quân địch và bị làm nhục, hoặc như một hình thức tử hình đối với các samurai khác đã phạm tội nghiêm trọng. Nghi thức ghê rợn này được còn gọi là mang ý nghĩa sửa chữa cho hành vi sai trái và chuyện đáng xấu hổ đã gây ra. Mặc dù thời đại của samurai đã kết thúc từ lâu, cái văn hóa này vẫn còn ghi dấu trong đời sống của Nhật Bản hiện đại, và nhiều người vẫn có cái tư tưởng là tự sát giúp bảo vệ danh dự và lòng tôn trọng cho bản thân. Điển hình là cái tỷ lệ tự tử leo thang trong cuộc khủng hoảng kinh tế Nhật Bản vào những năm 1990 á. Và nhiều cái trường hợp tự tử ngày nay có thể là phản ứng của chính họ trước sự hổ thẹn về thất nghiệp, hay là không muốn trở thành gánh nặng tài chính của gia đình. Và cái thứ tư được cổ suý bởi các tác phẩm văn học, thì vào năm 1960, nhà văn Seicho Matsumoto đã ra mắt cuốn tiểu thuyết có tên là Nami Noto, dịch tiếng Việt là Tháp Sống. Trong đó có một cặp đôi yêu nhau đã kết liễu đời mình trong khu rừng này. Cuốn sách đã tạo lên một làn sóng tự tử tại rừng Aokigahara. Nhiều người đã lặn lội từ xa đến đây để chấm dứt cuộc đời mình. Khu rừng cũng được mô tả trong cuốn sách khác của tác giả Wataru Tsurumi có tựa đề là Kanzen Jisatsu Maniura, cẩm nang hoàn chỉnh, dịch tiếng Việt là cẩm nang hoàn chỉnh về tự tử, cung cấp cho người đọc tất cả các phương pháp khác nhau để tự sát.
Wataru Tsurumi đã mô tả Aokigahara là nơi hoàn hảo để chết. Trong cuốn sách, tác giả giải thích cách lái xe đến khu rừng cũng như tự tử ở khu vực nào sẽ không bị tìm thấy. Cuốn sách từng trở thành bán chạy nhất Nhật Bản và được tìm thấy bên cạnh nhiều thi thể trong khu rừng đó. Thì vào những năm 2000, sau những năm bị xã hội kỳ thị và ngó lơ, thì cuối cùng Nhật Bản đã nhận ra tỷ lệ tự tử gia tăng và bắt đầu thực hiện một số biện pháp phòng ngừa trợ giúp cho những người có nguy cơ tự tử. Aokigahara cũng làm điều tương tự, mặc dù số vụ tự tử tại địa điểm này được cho là đã giảm đáng kể từ năm 2012, nhưng chính phủ Nhật Bản đã quyết định ngừng công khai những số liệu thống kê này với hy vọng công chúng ngừng chú ý đến khu rừng tự sát. Ngoài ra, cái camera giám sát cũng lắp đặt rải rác để ghi lại hình ảnh của các du khách đi vào. Nhân viên giám sát và bảo vệ cũng thường xuyên kiểm tra các hành vi đáng ngờ, đảm bảo những người đến đây có thể quay trở về. Nhân viên quét dọn cũng thường xuyên kiểm tra các khu vực ngoài lối đi và men theo những con đường mòn, hy vọng tìm thấy những nạn nhân tiềm năng trước khi quá muộn. Những thông điệp động viên, các số điện thoại, đường dây nóng hỗ trợ được dán ở khắp nơi. Trang web chính thức của tỉnh Yamanashi cũng liệt kê chi tiết về các biện pháp ngăn ngừa tự tử mà họ đã và đang thực hiện, cũng như đăng tải đường lối tới các tài liệu giải thích cặn kẽ một số chính sách và hoạt động của họ, mang sự sống về với khu rừng tự sát. Liệu có ai mang đến liệu là các bạn có đến tham quan một khu rừng để nhuộm máu lịch sử bi thảm như vậy không? Mặc dù có cái lối vào cụ thể, bạn vẫn có thể dễ dàng ghé thăm. Aokigahara có những đường mòn đi bộ dài, thậm chí có thể dễ dàng ghé thăm. Xin lỗi các bạn, mình bị ngán. Vì vậy bạn chắc chắn có thể đến và ngắm thực tế. Đã có một số tour du lịch và các khóa học đi bộ đường dài ở bên đây. Bên cạnh đó, nhờ nằm ở vị trí đắc địa dưới chân núi Phú Sĩ và gần các địa điểm tham quan tự nhiên khác, Aokigahara có tiềm năng trở thành một điểm tham quan tuyệt đẹp. Nơi đây là một địa điểm nhuốm màu huyền bí, ôm trong mình một lịch sử vĩ đại và sự tôn kính tâm linh sâu sắc. Aokigahara không nên gắn với cái mác khu rừng tự sát. Nhiều người đã nỗ lực để tập lái thương hiệu Aokigahara, quảng bá vẻ đẹp tự nhiên của khu rừng này đến mọi người, thay vì cứ mãi tập trung vào quá khứ u tối của nó. Nếu có dịp ghé thăm khu rừng thần bí này, bạn hãy nhớ đảm bảo tuân theo hướng dẫn của những người hướng dẫn viên chuyên nghiệp nhé. Các bạn thấy sao? Chứ thực sự đối với An là trên thế giới này có nhiều cái bí ẩn thiệt luôn á. Mà An nghe thôi An cũng đã có cái gì đó là thực sự cái tinh thần dân tộc và cái tinh thần mà gọi là danh dự của người Nhật cực kỳ là đáng quý trọng. Thì các bạn thấy cái chia sẻ của An á, thì các bạn ai đã từng đi đến cái địa điểm này thì có thể cho An biết được là nó có giống như những gì mà An đã từng chia sẻ vừa qua trên video. Bạn nào thấy cái video này hay, nhớ like và subscribe kênh để ủng hộ cho An tiếp tục ra những video mới tốt hơn. Sẽ chia sẻ những cái địa điểm mà gọi là cũng hơi bí ẩn cho các bạn nghe, cho như là chúng ta nghe cái này để thật sự là giải trí thôi, chứ không có cái ý nghĩa là mình như thế nào. Tại vì và một cái nữa là chuẩn bị năm mới Tết đến, thì khoảng cái thời gian là vài bữa nữa thì An sẽ không có ra những video làm về những cái ghê rợn hay là những cái tâm linh. Tại vì Tết đến là niềm vui, thì An sẽ gửi đến các bạn những cái video nó vui hơn, nó thú vị hơn.
để cho các bạn mình ăn Tết mà, đúng không? Rồi, thì xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào video gần nhất, đó chính là thứ Sáu. Bye bye.